Hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với gia đình Cá Tráp. Bây giờ là 5 giờ 15 phút chiều. Mình vừa mới được đi làm ra luôn mấy bạn. Hôm nay không có tăng ca, làm ca ngày cho nên là 5 giờ chiều về. Nhưng mà mặt trời vẫn còn sáng lắm mấy bạn. Nè, mình quay hướng này cho mấy bạn coi nè. 5 giờ chiều nhưng mà ở Nhật mùa hè thì trời nó vẫn còn rất là sáng. Thì hôm nay mình sẽ dắt các bạn đi trải nghiệm một cái bộ môn mới, đó là bộ môn câu bạch tuộc. Thì bộ môn này mình cũng đã thử sức vài lần rồi mấy bạn ơi. Nói chung là nếu mà không có biết cái gì hết á, mình làm cho mấy bạn coi thì nó cực kỳ chán luôn nha. Nói chung là mình đã thử sức rồi và mình dính được con rồi. Do đó là hôm nay mình sẽ dắt các bạn đi câu. Chứ mà không biết gì á là chỉ toàn đi mất mồi thôi. Mất rất là nhiều mồi, mà một cái hộp á, ông ship mình cho mình là cái hộp mồi mực, mồi câu mực. Mồi câu mực nó khác mồi câu bạch tuộc các bạn ơi. Thì khi nào có dịp mình sẽ giải thích cho mấy bạn coi ha. Cái mồi câu mực với mồi câu bạch tuộc thì cái thân nó giống nhau nhưng mà cái lưỡi nó khác nhau mấy bạn. Do đó là dùng cái mồi mực mà câu bạch tuộc rất là dễ bị mất mồi. Thì hôm nay mình câu ở cái công viên gọi là Osaka Nanko Sakana Tsurie, là công viên câu cá Cảng Nam Osaka. Đó, thì công viên mình thường hay câu mấy bạn, mình quay vòng cho mấy bạn coi ha. Công viên này nó rất là gần công ty của mình. Từ công ty của mình thì đi xe máy đi đây tầm khoảng không tới 10 phút mấy bạn, tầm khoảng 5 phút hoặc 7 phút. Nó chỉ có 3 cây số thôi ha. Đường đèn đỏ đâu nhiều, do đó là nó mất rất là nhiều thời gian. Tại vì cái công viên này mấy bạn, nó có một cái trang Instagram á, ở trên đó nó hay đăng cái thông tin, cái tin tức mà câu dính được cá, dính bạch tuộc đồ á. Thì ở công viên này thì mình thấy người ta đăng câu dính bạch tuộc rất là nhiều, do đó là mình phải chọn cái chỗ mà có bạch tuộc á, mình đi câu cho nó đỡ mớm. Nói chung là tay mơ không biết gì mà mình phải đi chỗ có nhiều bạch tuộc á, để cái xác suất mớm của mình nó thấp xuống á. Rồi, hôm nay sóng mạnh mấy bạn ơi. Này mấy bạn nhìn nè, biển sóng đánh dập dìu luôn. Gió này phải tầm khoảng 6 đến 6,5 mét trên giây ha. Mình đi câu quen rồi, giờ mình nhìn cái biển động là mình biết gió nhiêu rồi nè. Biển động nè. Đó. Biển ở trong bờ mà động tầm này đó. Gió tầm khoảng 6, mấy mét trên giây. Không biết hôm nay câu làm sao. Thì mình sẽ đi qua cái bờ ở đằng kia mấy bạn. Mình đang đi ngược ha. Chút nữa mình sẽ đi lại cái bờ đằng đó. Cái bờ đằng đó nó khuất gió thì mình sẽ câu ha. Mấy bạn theo dõi nha. Hôm nay mình vẫn sử dụng cái bộ dụng cụ huyền thoại. Hôm bữa mình câu được 2 con bạch tuộc ha mấy bạn. Thì bao gồm có máy 4000 ha, dây PE số 2 và cây cần M 1.8m. Chắc mùa sau mình mới sắm bộ dụng cụ câu bạch tuộc mấy bạn ơi. Tại mùa này mình đi câu trễ quá, chứ lại mình cũng chưa biết câu á, cho nên mình không có sắm, không có đầu tư cái bộ dụng cụ chuyên dụng ha. Chứ thực ra câu bạch tuộc thì phải sắm cần câu bạch tuộc ha, cái độ cứng nó phải tốt hơn tí ha. Độ cứng cần câu bạch tuộc thì cũng phải tầm cần H đó mấy bạn ha. Cần câu bạch tuộc thì cái đoạn trên tầm khoảng một gang tay thì nó hơi mềm mềm, nhưng mà cái đoạn dưới nó cực kỳ cứng luôn. Và đặc biệt là cái cần bạch tuộc nó ngắn, nó cũng không dài ha. Nó dài cũng tầm cần mình đang câu ha, tầm 1m8, 2m thôi chứ không có dài quá ha. Vì vậy vướng đá đồ ở dưới mình mới bẫy lên được mấy bạn. Cần câu bạch tuộc thì khác hoàn toàn với cần câu mực ha. Cần câu mực thì thường người ta sẽ sử dụng cần độ cứng M y chang cái cần mình đang cầm này ha. Và cái đọt nó rất là nhỏ. Tại vì con mực nó không có mạnh ha, nó yếu thôi. Nên người ta cũng không cần phải câu cần cứng. Đặc biệt là cái action của mực nó cũng khác với lại cái action của con bạch tuộc đó mấy bạn ơi. Bạch tuộc thì nó ăn mồi rê ở dưới đáy ha. Nó ăn mồi lượng ở dưới đáy, còn con mực á, thì mồi phải tưng lên ha, phải nảy lên cao thiệt là cao. Rồi rớt xuống đáy lại thì mực nó mới ăn ha. Câu mực thì hiếm khi mất mồi mấy bạn ơi, tại vì mình không có nhắm xuống tầng đáy mà mình câu lưng lửng là chính ha. Còn câu bạch tuộc thì chỉ toàn rê dưới đáy thôi, do đó là mất mồi là chuyện bình thường. Chỗ này sóng mạnh quá mấy bạn ơi, mình sẽ đi lại cái bờ ở phía sau này cho nó phất gió một tí nha. Chỗ mình mới vừa đứng á, là gió biển á, nó thổi thẳng từ ngoài biển lớn vào trong vịnh đó mấy bạn, nên sóng nó cũng mạnh hơn. Còn ở bên phía bờ bên đây thì nó có một cái bờ chắn sóng dài ha, nó chắn lại ở ngoài xa rồi, do đó là sóng nó không có đánh mạnh vào tới đây ha, và gió thì nó cũng không có vào nhiều. Biển nó tương đối im mấy bạn ha. Bên phía bên kia thì có 3-4 người gì đó câu sabiki mấy bạn, câu cá nục với lại cá bạc má. Còn bên phía bên đây thì có mấy người ha, có 3 người câu bạch tuộc như mình. Để mình câu thử cặp bờ ngay cái góc này thôi. Mình hiếm khi mình câu gần bờ lắm mấy bạn, thường là mình ném ra xa rồi mình rê vô thôi. Còn lắm lúc mình cũng có thấy người ta câu gần bờ vậy nè mấy bạn, nhưng mà người ta câu bằng con mồi khác ha. Con mồi giống như con bạch tuộc giả vậy, con bạch tuộc con ha, thì người ta câu cầm cặp bờ vậy nè, cũng rê rê lên vậy. Nếu có bạch tuộc là anh chạy lại anh ôm con mồi liền à, còn không có là không dính ha. Câu bạch tuộc này thì cái kỹ thuật nó cũng không cần nhiều nữa mấy bạn ơi. Cái điều quan trọng là mình kiếm được chỗ nào có bạch tuộc với lại
cái sự may mắn của mình nữa thôi ha. Hồi đó mình đi câu cá tráp á, mình bắt đầu từ ngày đầu tiên mình đi câu thì tầm khoảng 1 tháng sau mình mới câu dính cá tráp ha. Còn đi bạch tuộc thì lần thứ 15 mới có lần thứ 15 là mình dính được 2 con lựa dồn chỗ luôn. Do đó mình nhận thấy là bạch tuộc nó cũng không có phải là một cái bộ môn khó nữa mấy bạn. Cái điều quan trọng là mình phải tìm được cái bãi nào có bạch tuộc ha. Thì để tìm được cái bãi nào có bạch tuộc thì mấy bạn hãy dựa vào các mối quan hệ của mấy bạn ha. Bạn bè rồi đó, những cái người mà thường xuyên đi câu bạch tuộc là người ta sẽ biết được cái bãi nào có bạch tuộc nhiều, hoặc là mấy bạn xem tin tức ở trên mạng rồi đó, coi cái bãi nào người ta câu lên bạch tuộc nhiều ha. Thì ở Nhật những cái bãi mà câu lên cá nhiều người ta hay đăng lên mạng lắm. Nếu mà mấy bạn đọc được sơ sơ tiếng Nhật một chút đó, thì mấy bạn ra Google, mấy bạn đánh vào là Surikeka, rồi nó sẽ hiện ra cái trang web tra cứu cái kết quả câu cá cho mấy bạn ha. Thì mấy bạn chọn cái vùng mà ở gần mấy bạn nhất ha. Thì gần đó sẽ có những cái bãi câu và cái tin tức mà câu được cá, câu được bạch tuộc, được các kiểu á, vào tháng mấy câu được cái gì á, ngày nào câu được con nào ha. Thì người ta sẽ đăng lên mạng cho mấy bạn coi ha. Những cái người mà đi câu cá thường xuyên người ta hay làm những cái việc đó lắm ha. Mình câu từ hồi đầu tới giờ thì mình ném cũng được tầm khoảng 10 phát hơn rồi mấy bạn. Chỗ này chắc người ta câu hết bạch tuộc rồi ha, chứ chỗ nào có bạch tuộc mấy bạn ném vài phát là dính. Dính rồi, vừa nói xong. Biết bự không đây? Cũng bự đấy. Quá im. Yeah. 15 phút rồi mấy bạn. Con này cũng to ấy. Bò đi dữ á. Cho em vô bị trước thì nói chuyện sao. Dính gì? Mình câu bằng cái mồi câu mực nha mấy bạn. Thừa thắng xong lên luôn mấy bạn ơi. Mình vừa mới nói trong bụng ném tầm 15 phát không có dính bạch tuộc thì mình sẽ đi về. Tại cái công viên này nó đóng cửa sớm lắm mấy bạn ơi. Hồi nãy mình bắt đầu ra tới đây, mình bắt đầu bung cần thì là 5 giờ rưỡi á. Thì mình câu được tầm khoảng gần 30 phút rồi, giờ cũng 6 giờ mấy rồi. Thì 7 giờ công viên đóng cửa. Chút nữa gần tới đóng cửa còn khoảng 20 phút nữa tới giờ đóng cửa thì sẽ có nhân viên của công viên này nó chạy xe đạp đi ra đây, nó kêu mình là sắp hết giờ rồi. Thì lúc đó mình dọn dụng cụ đồ chuẩn bị đi về mấy bạn ơi. Giờ câu bạch tuộc không sao hắn, nó có mỗi cái cần với lại con mồi. Chứ mà bình thường mình đi câu cá tráp á, cái mùa lạnh lạnh á, mình đi câu bằng mồi bột á, lúc mà cá đang ăn sung á, trời ơi ra ăn kêu hết giờ đi về. Thường á giấc tối tầm khoảng 6 giờ mấy 7 giờ cá mới bắt đầu cắn. Thì câu được mới có mấy con à. Cá vừa gom lại ổ thì người ta đi kêu đi về, lúc đó ức chế dã man luôn. Do đó là ở công viên này thì mình ít câu bằng mồi bột lắm mấy bạn ơi. Lâu lâu chừng nào những chỗ khác móm quá mình mới lại đây mình câu bằng mồi bột, còn hầu như là mình câu bằng vẹm á, để hồi nào mình muốn về mình về cho nhanh. Dính hả gì mấy bạn? Dính rồi. Trời ơi, đứt dây luôn hả gì rồi? Nhảy heo ơi, trời ơi đứt dây luôn mấy bạn ơi, gì kỳ vậy? Ôi ơi, đúng là dây số 2 quá mềm quá yếu mấy bạn ơi. Trời ơi, mình đứt con mồi rồi. Con mồi màu hồng của mình khá là nhạy mấy bạn ơi. Câu được tới con thứ 3 rồi. Giờ còn toàn là mấy con màu tối không à. Thường mình thấy người ta hay câu mấy con mồi sáng để lấy cái con màu giống con cọp này câu thử coi. Không biết có dính không đây. Màu tối chắc khó câu lắm mấy bạn ơi. Mình hiếm thấy ai mà câu bạch tuộc câu bằng màu tối lắm ha. Tại vì cái bộ mồi câu cái này là bộ mồi câu mực đó mấy bạn, chứ không phải mồi câu bạch tuộc ha. Mình lựa toàn mấy con màu sáng, màu cam, màu hồng rồi mình câu đứt hết luôn rồi. Giờ còn toàn mấy con màu tối không. Rồi có gì xài đó chứ sao. Ném lại để mình ném lại cái đường cũ, cái đường vừa đứt mồi coi. Không biết là bạch tuộc cắn hay là do dướng đá đứt nữa. Tại vì nó đứt nhanh quá mình chưa có cảm nhận được mấy bạn ơi. Chưa cảm nhận được là dướng đá hay là do bạch tuộc kéo. Chắc có lẽ là do mình câu dướng nhiều lần quá, cho đó là giờ có cái tì mấy bạn.
Nhiều khi bạch tuộc nó vừa bu vô cái mà gặp con bạch tuộc lớn đó, nó bu vô cũng đứt dây, hoặc là nhiều khi dướng đá nhẹ cái cũng đứt dây, không biết đâu là để kéo lại đường ngay chỗ này nữa. Có con bạch tuộc nào mà cắn 2 lần không ta? Cắn 2 lần chắc nó cũng tới số dữ lắm mà. Cá tráp với có con cắn 2 lần mấy bạn. Nhiều khi mình vừa câu xong ha, nó vừa sảy xong mình thả xuống chỗ đó là dính nữa đó. Cá tráp lì lắm, còn bạch tuộc mình không biết sao. Gì nặng nặng ta, hình như dính rồi mấy bạn ơi. Dính gì vậy? Trời, chắc dính đá rồi. Dính bạch tuộc cảm giác khác liền mấy bạn ơi. Nè, hồi nãy mình cũng kéo cái y chang vậy mà đứt luôn nè. Giờ dây vừa nói lại xong nên nó chắc hơn cái hồi đầu mấy bạn thấy không? Giờ mình kéo cong cần luôn vẫn không đứt. Hồi nãy chắc có cái tì. Trời, gặp ông nhà kia ông đang quăng ra ngang dây của mình chứ. Xưa xe. Để mình đi lại ngược cái hướng với lại cái hướng hồi nãy mình kéo các bạn. Thường nó vướng vậy á, mình đi ngược lại cái hướng hồi nãy giờ mình kéo là mình sẽ gỡ ra được ha. Đa số các trường hợp là gỡ ra được, chừng nào đen lắm mới gỡ ra không được. Vậy chắc hôm nay mình đen rồi mấy bạn ơi, cứng ngắt luôn. Để đi lại đây một tí nữa coi. Đi xa xa ra ngược hướng lại, tại vì cái lưỡi nó có cái chiều nó móc vô. Nhiều khi móc vô đá rồi thì mình giật ra được, chứ móc vô giống như rễ cây rồi là thua luôn á mấy bạn. Chỗ này hồi bữa mình thấy người ta câu cũng bị dướng nhiều. Thôi để mình rị cho đứt dây luôn cho rồi. Rồi, đứt rồi đó. Con mồi thứ 2 đã lên đường rồi mấy bạn ơi. Không biết còn mất bao nhiêu con mồi nữa đây. Vậy là hồi nãy chắc dính vô ngay chỗ này rồi. Hồi nãy cứ tưởng là dính bạch tuộc. Kết quả hôm nay là mất 3 con mồi mấy bạn ơi. Tại chỗ này mình chưa câu lần nào, mình không biết chỗ nào là có đá, chỗ nào không có đá, cho nên là mất 3 con mồi, 3 con mồi cùng một chỗ luôn. Lần sau thấy cái chỗ đó là hết dám ném mồi ra luôn rồi. Dã man con ngang thì chứ. Tại mình câu dây nhỏ quá mấy bạn. Cái máy mình đi câu lu rê cá cam nữa, mình lấy cái dây số 2 mình đi câu luôn. Chứ thực ra câu bạch tuộc là phải dây số 5, 6, 7 đó, tầm đó thì vướng ở dưới đáy mình mới lấy đầu mình kéo lên nổi á. Vướng đá rồi mình kéo thì nó toát cái lưỡi của cái con mồi á, thì mình mới kéo lên được. Còn giống như hôm nay mình câu dây số 2 thì dính vô cái là đứt, dính là đứt xác định luôn. Dây số 2 nó yếu lắm mấy bạn, giật mấy cái là đứt liền. Kết quả là hôm nay dính được con duy nhất luôn. Nói chung là dính con là cũng đỉnh rồi mấy bạn ơi. Hôm nay mình thấy mấy người móm rồi đó, mà mình lại là người mới nữa, chưa có kinh nghiệm nhiều mà câu dính con là dữ rồi đó. Kéo bạch tuộc lên đem về thôi, đem về nướng cho nhóc ăn. Bạch tuộc này nhìn nhỏ nhỏ chứ nhóc mình ăn là gì vừa luôn mấy bạn. Hồi trước mình câu cũng dính con mà con nhỏ hơn con này bữa nay bự rồi. Con này chắc 200 mấy 300 gram á chứ không phải nhỏ đâu. Cái túi này là để thòi cái vòi ra ngoài luôn, dữ không? Cái túi này là cái túi đựng cái đồ múc cát á, cái đồ chơi cát của con mình á, mình đựng. Giờ còn có 5 phút nữa là công viên đóng cửa, cho nên là mình đánh nhanh rút gọn mình đi về mấy bạn ơi ha. Đi về chứ không là người ta đóng cửa nhốt luôn trong đây. Từ chỗ này đi ra ngoài cái chỗ mình để xe xa lắm, cả 500m 600m luôn các bạn, đi mỏi chân luôn. Mà giờ sóng mạnh nữa, đi cái đường về là sóng đánh ngang vô nên là có khả năng bị ướt luôn, sóng nhìn khiếp lắm ha. Rồi video hôm nay mình xin kết thúc ở đây nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video hay các bạn nhớ bấm like, đăng ký kênh và để lại bình luận để ủng hộ mình nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở video kế tiếp.